người Nhật đã định hình trà đạo thành đạo lý dân tộc, một nghệ thuật sống được truyền tải qua việc thưởng lãm một tách trà. Người Nhật đã làm được, người Việt mình cũng làm được và làm tốt hơn. Với tình yêu và đam mê cà phê, tập đoàn Trung Nguyên Legend nhận lãnh trọng trách nhà lãnh đạo cà phê thế giới, nâng tầm vị thế của Việt Nam, nơi có hạt cà phê Robusta thơm ngon nhất thế giới. Để chuẩn bị cho sứ mạng lớn lao này, tập đoàn Trung Nguyên Legend đã tâm huyết nghiên cứu về cà phê và ảnh hưởng của cà phê trong mọi lĩnh vực của đời sống nhân loại. Nâng cao giá trị cà phê không chỉ là thức uống thông thường, mà còn ở tầm mức cà phê văn hóa, cà phê nghệ thuật, cà phê tinh thần đến cà phê triết đạo. Trong chuỗi phim ngắn Cà phê triết đạo, người xem sẽ nhìn nhận đầy đủ và chính xác tinh thần cà phê trong tiến trình phát triển của lịch sử nhân loại, từ việc tổng kết lại quá khứ, quán xét hiện tại và kiến tạo tương lai. Ernest Miller Hemingway, chủ nhân giải thưởng Pulitzer, giải Nobel văn học và vô số kiệt tác đã trở thành một phần di sản văn học Mỹ. Hemingway trải qua phần lớn tuổi trẻ trong mưa bom bão đạn của Thế chiến thứ nhất và Thế chiến thứ hai. Trong vai trò quân y, ông đã đến những mặt trận khốc liệt nhất, chứng kiến những thời khắc sinh tử của con người. Giữa ranh giới sống và chết, Hemingway khao khát sống một cuộc đời có ý nghĩa. Ernest Miller Hemingway thường ngồi hàng giờ, hàng ngày trong những quán cà phê Pháp để chiêm nghiệm và sáng tạo. Những quán cà phê ghi dấu ấn Hemingway nổi tiếng nhất có thể kể đến như La Rotonda, Café de Dos Magota, Café de Flor, Café de Duomo và thậm chí quán cà phê La Groserie des Lilas được lưu danh vào lịch sử văn học như ngôi nhà thứ hai của Hemingway. Hemingway đã khám phá và biểu dương hàng quán cà phê như không gian biểu tượng của giá trị đạo đức và khát vọng đương thời. Một không gian đại diện cho đời sống tốt đẹp, hạnh phúc, trí tuệ và sáng tạo, nơi người thưởng lãm cà phê mưu cầu sự thay đổi để có được hạnh phúc. Cà phê và hàng quán cà phê góp phần lớn vào đời sống trí tuệ và là trung tâm thăng hoa sáng tạo của đại văn hào. Từ quán cà phê, hầu hết những kiệt tác của Hemingway đã được hình thành ý tưởng hoặc hoàn thiện, tiêu biểu như các tác phẩm kinh điển Không gian ánh sáng, Mặt trời vẫn mọc, Hội hè miên man. Ở cuốn tiểu thuyết Ông già và biển cả, tác phẩm đỉnh cao đạt giải Nobel văn học năm 1954, ông lão đánh cá đã ra khơi với tất cả thực phẩm cho một ngày, đó là cà phê. Và đó là thức uống mà ông lão cần trước khi thực hiện khát vọng chinh phục lớn lao. Hình ảnh và câu chuyện một đời dấn thân sáng tạo vì những lý tưởng lớn của Miller Hemingway cũng chính là nguồn cảm hứng bất tận trong từng không gian Trung Nguyên Legend Cà phê, nơi hội tụ của những tâm hồn lớn, và Viện Hàn Lâm vỉa hè Trung Nguyên e-Coffee trên từng tuyệt phẩm cà phê khác biệt, đặc biệt, duy nhất, đánh thức khao khát sáng tạo trong mỗi người để từ đó đạt được những thành tựu lớn trong cuộc đời.